Các bạn nam ghen như thế nào, mình sẽ hát một bài ghen. Vỗ tay, vỗ tay. Đây là bài ca bắt đầu. Lời của Nguyễn Bính và nhạc của Phạm Dinh. Ồ, dĩ nhiên, dĩ nhiên. Bạn mày may chưa? Thấy cô nhân tình bé của tôi ơi, tôi muốn môi cô chỉ mỉm cười, những lúc có tôi và mắt chỉ nhìn tôi trong lúc tôi xa xôi. Nhà đã quá à. Cô đừng nghĩ tới ai, đừng hồn dù thấy đóa hoa tươi, đừng ôm gối chiếc đêm nằm ngủ, đừng tắm chiều nay bề lắm người. Tôi muốn mùi thơm của nước hoa mà cô thường xuất chẳng bay xa, chẳng làm ngây ngất. Có thể cô ấy bị hôi nát cho mấy em dùng nước hoa đó. Nghĩa là ghen có đây mà thôi, thế nghĩa là yêu quá đi mất rồi, và nghĩa là cô là tất cả, cô là tất cả của đời tôi. Đây vai. Cái này những như thế nào mà không có bút gì để ghi hết. Qua đây ngồi Quyên.